Hôm nay mình sẽ thử món ăn khoái khẩu của mình, đó là cháy và cá ruội rim nước mắm. Đây là một món mà mình rất là thích ăn. Đơn giản này thôi, miếng cháy rồi cho các chú cá ruội rất là xinh xắn này lên. Và nếu các bạn cũng muốn thử món ăn tuyệt hảo này, đặc sản Hải Phòng, thì các bạn làm ơn hãy để lại tin nhắn hoặc gọi điện về số điện thoại và nhắn tin về kênh lainguachan nhé. Và các bạn đừng quên là bên mình vẫn bán ruốc tôm bè bè đặc sản Hải Phòng, nhà làm, chất lượng đảm bảo. Và nếu các bạn đặt 3 hộp thì bọn mình sẽ tặng thêm 1 hộp. Các bạn đặt 2 hộp thì bọn mình sẽ free ship. Và các bạn đặt 1 hộp thì bọn mình xin phép được lấy 30k tiền ship. Chào các bạn, trong phần này chúng ta sẽ tới thăm một trường học ở Triều Tiên để cùng trò chuyện với học sinh, với giáo viên và để xem là hệ thống giáo dục của Triều Tiên hoạt động như nào và xem trường học của Triều Tiên hoạt động như thế nào. Bây giờ chúng ta chuẩn bị vào thăm cái ngôi trường này. Và cái sân trường các bạn thấy đây, sân trường được rải bằng cỏ nhân tạo. Và chào đón bọn mình là thầy phó hiệu trưởng của trường này. Và cô chụp ảnh bao giờ cũng là người dẫn đầu đoàn. Cô sẽ ghi lại tất cả những cái hành trình của bọn mình. Bây giờ chúng ta chuẩn bị bước vào cái ngôi trường này để thăm xem nó hoạt động như thế nào. Và ngay ở cái sảnh vào đây các bạn có thể thấy là bức tranh của chủ tịch hiện nay của Triều Tiên là Kim Chính Ân cùng các em nhỏ học sinh. Bức tranh này các bạn có thể thấy ở rất nhiều nơi ở Triều Tiên, được treo ở rất nhiều nơi, khắp mọi nơi. Còn trên tường là cũng là những bức tranh, ví dụ đây là bức chân dung, ảnh chân dung của những học sinh xuất sắc ở ngôi trường này. Và bây giờ chúng ta sẽ bước vào một phòng học ở Triều Tiên để xem các em học sinh đây học như nào. Và cái giờ học chúng ta chuẩn bị vào thăm là một giờ học về tiếng Anh. Và các bạn có thấy dòng chữ ở trên bảng là dòng chữ We are happy, nghĩa là chúng ta là những người hạnh phúc. Và trong cái bài giảng tiếng Anh này thì cô giáo này đã bảo các học sinh là làm các bài hội thoại để trình bày về cái cuộc sống của mình, trình bày về cái hoàn cảnh sống rất là hạnh phúc, rất là mỹ mãn của mình ở Triều Tiên, bằng cách là họ đóng các vai khác nhau. Ví dụ như là họ là người bản địa, còn họ ví dụ ra công viên hoặc ra đường phố ở Bình Nhưỡng gặp một vài người nước ngoài, sau đó là họ hội thoại, họ nói với nhau về, kể cho người nước ngoài về cái cuộc sống rất hạnh phúc ở Triều Tiên. Và nếu các bạn lắng nghe kỹ thì các bạn sẽ thấy rất rõ cái điều đó. Okay, in the West and one side there is no place where there is no networks. People are Kim Jong-un. Who's because our children? We are the happiest in the world. Hello, Paris. Hello. Here. Okay, Come on. Okay.
No, Mrs. Smith, look up here. Your submarine trainer doesn't allow. Maybe instead you're only using Korean all twins. Twins? Yeah, hey, it can't be true. They could be so many siblings. Don't ask me. Oh, come on, Young. Yeah, we are queen. You're Korean. Yes, nice to meet you. Oh, nice to meet you too. What are your names? This is Mrs. Smith from Canada. You are? You are all twins. Are you? What? Young lady here. This foreigner asked me if we are twins. Whoa! We are twins. Oh, well, I can't believe it. So many twins are in Korea. Maybe they are not. They look different. Yes, they are different. Listen to me carefully. We are strangers from Brazil to most other place in our country. First country to Kenya. We are really wearing the same uniform set by Father Washington Moon. But the thing is all to send our children all over the country. The same schooling, some school traps, and have a lot of school things in kids. On when the lady gives the name, the translates refers to all the cities of the country for the real children. Someone offered children across the country. We have never been in our country. Yeah, we never. Why not dear children? Our Washington is our father. Our children is their father. And then we're the same sisters, triplets, riding in the bosom. Is it Korean, Mr. Smith? Oh, the Korean traders are very happy twins with the real grandfather. We are the happiest in the world. Yes, indeed. We everything that's in the world. 我们发表一下为我们的幸福用汉语说吧。Và tiếp theo là một đoạn hội thoại bằng tiếng Trung Quốc của một nữ học sinh khác nữa, cũng cùng về chủ đề đó, chủ đề về hạnh phúc. Và các bạn có biết là người Triều Tiên họ rất tự hào về quê hương của mình, rất tự hào về đất nước mình, và họ cũng rất là yêu nước. Đó là cảm nhận của mình trong cái thời gian ở Triều Tiên. Bạn có thể nói chuyện với bất kỳ ai, họ cũng bảo rằng là họ rất yêu nước, và mỗi người Triều Tiên đều rất yêu nước và họ sẵn sàng chiến đấu, sẵn sàng đứng ra bảo vệ quê hương tổ quốc của mình. Do vậy mà cái chủ đề hạnh phúc là một cái chủ đề mà họ rất là coi trọng. Và theo họ thì hạnh phúc được mang tới bởi Đảng và Nhà nước, và Đảng và Nhà nước đã quan tâm tới tất cả mọi người, từng người dân một. Do vậy mà họ rất là hài lòng, và đó cũng là cái thông điệp mà các em học sinh muốn truyền bá tới cho những người nước ngoài tới thăm đất nước của mình. 还有我们每年收到这么好看、这么质量高的学生画。是，就这样，我收到的爱情这么大，还有这么多的呀。所以我们的学生在世界上最幸福的。我们是这个学校的学生，我们一定会越的报答亲爱的主课之间伟大的爱情，认真学习。是啊，为了伟大的祖国，为了伟大的人民，全力以赴。 Everybody showed their happy lives excellently. The respected Father Mature Kim Jong-un taught us as following. 후대들에 대한 사랑을 제일 중대사로 대시하고 있는 우리다운 학생 선생들이 마음껏 배우며 부름없이 생활으로 무료 교육을 실시하고 철다나 세계법과 학용품들을 마련해 주는 것을 국책으로 정하였으며 나라의 이루는 곳마다의 학교와 성인운전, 선행한 양형서들을 지어주고 있습니다. As you know, our parish bears one thing for our children in spite of difficult times, right? Yes. All of you must make efforts to be true sons and daughters who always trust and polish our parish. And there is also happiness and future thanks to the respected Father Mature Kim, right? Yes. Can you? Yes. So much for that. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you. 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 So, sorry. So how long have you been teaching at this school? About 10 years. About 10 years. And you from Lanshan or from Pyongyang? Sorry? You from here or from Pyongyang? From Pyongyang. From Pyongyang. Yeah. Ah, okay. So, what do you find interesting about teaching the children of the new generation for the country?
think it's a good job to teach the young generations. Yes. So, what is that? I graduated from Kim Young-jae University of Education. In Pyongyang. Yeah, in Pyongyang. And so, after I graduated from the university, I went to this school because I like enjoying teaching children. I enjoy teaching children. Did you decide by yourself that you want to come here, or you were sent to teach at this school? Yeah, of course. So, as I said, I graduated from Kim Young-jae University of Education. It's the university that grows up the teachers for coming generations, I think. Okay, I see. So I'm going to be a good English teacher. I want to become a good English teacher. You're teaching English here. Yes, of course. Và nếu các bạn để ý kỹ thì các bạn có thể thấy rằng cô ấy tránh các câu hỏi có phần hơi nhạy cảm một chút. So, what other foreign language do the children learn at this school besides English? I beg your pardon? Which other foreign language do the children learn at this school besides English? We? The children. The people. English and Russian. And Russian. Anybody can speak Russian here? You did? He's a Russian teacher. Russian teacher. Окей. Здравствуйте. Здравствуйте. Говорите по-русски, да? Немного говорю. Немного по-русски. Вы преподаватель по русским языком, да? Вы преподаватель по русскому языку? Да. Хорошо. Я учиться в школе. В школе, в этом школе? Прекрасно. И вы откуда? Нет, я из Вьетнама. Вьетнамец, да. Приехал. Но я учу русский язык, поэтому я по-русски уже. Очень приятно. Очень приятно. И расскажите, пожалуйста, немножко о вашей работе как преподаватель по русскому языку. Сейчас я учу здесь по русскому языку. Наши ученики очень умные. Поэтому они говорят по-русски очень хорошо. Очень хорошо по-русски говорят. Это английский. Это эти ученики учат английский. А у вас сколько учеников? Сколько учеников в этом школе, да? У нас в школе почти 50. У нас в школе есть почти 500. 500. Здесь учатся. Они очень умные. Окей. Очень умные ученики. На третьем классе они учатся русскому языку 2 года. Второй иностранный язык. Как второй иностранный язык? Первый иностранный язык это английский. Окей, хорошо, понятно. Английский или китайский. Окей. Ну, можно выбрать английский или русский или китайский. А вы откуда? Вы Ранцен или из Пхеньян? Я? Да, вы откуда? Я из рода Расона. Расона. Я из рода Расона. А вы уже были в России или нет? В России уже были? Не были. Никогда? Не были. А Россия очень близко, не очень далеко сюда. Что? Вы уже были в России или нет? Нет, никогда. А Россия очень близко, не очень далеко. Но можно ехать в Россию. Можно пройти
Один день. Окей. А хотите попасть в Россию когда-нибудь? Вы хотите попасть в Россию? Вы хотите ехать в Россию? В Россию? Хотите, да. В Россию я хочу посещать в Россию. Нет? Почему нет? Почему нет? Ну, почему нет? Ну, можно ехать в Россию. Потому что очень трудно собрать визу. Очень трудно. По какой-то... Вы заняты. Заняты. Потому что я учу в школе. Понятно. Спасибо большое за разговор. Очень приятно. А как вас зовут? Меня зовут Пак Сен-Ир. Пак Сен-Ир. Окей. Пак это фамилия. Сен-Ир это имя. Хорошо. А как вас зовут? Как вы родились? Я родился в Вьетнаме. Я говорю на русском, да. Поэтому я говорю на разных языках. Вьетнамский, немецкий, английский немножко. И немножко на китайском тоже говорил. Окей, очень приятно. Và tương tự như vậy, bọn mình chỉ có một khoảng thời gian nhất định để được phép trò chuyện với học sinh và giáo viên của trường học này thôi. Và trong thời gian nói chuyện đó thì các hướng dẫn viên người Triều Tiên cũng để ý khá là kỹ xem là cái nội dung bọn mình nói chuyện như thế nào. Đương nhiên là họ không thể để ý được tất cả, nhưng mà họ cũng có phần là theo dõi để ý xem là bọn mình nói về chuyện gì. Nói về tiếng Anh thì họ hiểu, nhưng mà nói về các ngoại ngữ khác thì họ không hiểu, thì không biết là... Hi, what's your name? My name is Park Ho-gang. Thanh Yo Hong. Okay, so how old are you? How old are you? I'm 16 years old. 16? Yes. Where are you from? I'm from Vietnam. Vietnam. Do you know anything about Vietnam? Yes. So let's tell me something you know about Vietnam, about my country. Okay. Last Sunday, I watched about Vietnam. Oh, really? Yeah. Really? Oh. Yes. On TV? On TV. Yes. On Korean TV. Yes. Vietnam is very beautiful, I think. Oh, yes, it is. But I don't know about the Vietnam very. I don't know very well. What is the capital city of Vietnam? Pyongyang is capital city of Korea and Vietnam. Vietnam. Don't know. I forgot. Hanoi. That's okay. It's okay. Thank you. Bye. Yeah, that is the book, right? What's your name? English. I hope to see you again soon. Yeah, see you soon. All the best for you. Yes. All the best for you. All the best for you. Thank you so much. Thank you so much for за счетный прием. Очень спасибо большое. Спасибо большое. Thank you very much. Nicht sweet. Also wir können auch die waren wirklich Я, хорошо. Хорошо. А куда? Куда? Куда идем? В лабораторию.
betul. Понятно. Это что-то значит? Встретимся на фронте. Угу. А? Да, это, да. Это золотая медаль. Угу. Золотая медаль. Золотая медаль. Golden medal. Of the Это... Gold medal in the Olympics now. Gold medal. Korea gold medal. Okay. А это что-то значит? Meet in на фронте. На фронте, да. Means in English. Front. Front. Yeah, front. Let's meet in front. Okay. Let's meet in front. This slogan. Let's meet at the front. Và tiếp theo chúng ta sẽ vào thăm phòng máy vi tính của trường này. Nói chung là các học sinh ở đây cũng được trang bị với các loại công nghệ, các loại thiết bị để phục vụ cho việc học tập. Ví dụ như ở đây là có Acer, một loại máy tính. Và như đã nói thì Internet ở Triều Tiên này là họ có một cái mạng Internet riêng, dùng riêng cho nội bộ. Và đương nhiên là không thể thiếu được các chân dung của các vị lãnh đạo của Triều Tiên rồi. Đây là hành lang của cái trường học này, có những công thức về toán học. Nói chung là ngôi trường này cũng khá là khang trang, sạch sẽ, rộng rãi. Trang thiết bị cũng khá là đầy đủ. Đây mình không hiểu tiếng Triều Tiên lắm, khả năng là những cái khẩu hiệu để động viên học sinh học. Trường này có khoảng tầm 3 tầng. Trang trí cũng khá là cầu kỳ. Và đây là loại hoa truyền thống, hoa quốc gia của quốc hoa của Triều Tiên. Những khẩu hiệu dành cho học sinh được dán rất nhiều trên tường. Đây lối ra thì chúng ta thấy là bức chân dung rất là lớn của Chủ tịch Kim Chính Ân hiện nay của Triều Tiên với các em học sinh. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đi khám phá và tìm hiểu về ngôi trường này. Sân bóng đá rất hoành tráng. Đây cũng là cái sân trường luôn. Sân trường có cỏ nhân tạo ở trên. Và từ đây chúng ta có thể nhìn thấy một góc của thành phố, những tòa nhà rất là cao tầng, có vẻ những tòa chung cư. Còn ngay bên cạnh đây là những khu nhà cũng khá là cũ kỹ. Để các bạn có thể thấy, nhìn về bên trái này, đằng sau kìa, là những căn nhà giống nhau và rất là cũ kỹ. Có những căn nhà khá là sập xệ, còn ở bên phải này thì lại là những căn nhà khác hoàn toàn. Và tiếp theo chúng ta sẽ vào thăm phòng tập thể thao của các học sinh ở trường này.
volleyball game, PT classes. Và phòng tập thể thao này có cả một khán đài để cho khán giả vào theo dõi các trận đấu bóng chuyền của học sinh ở đây. Đây ví dụ như trường này có hẳn một đội bóng chuyền đang rèn luyện, tập luyện để tham gia vào các cái trận thi đấu toàn quốc. Và theo cảm nhận của mình thì trường học này cũng là một trường học rất là hiện đại và có đầy đủ tất cả các tiện nghi cần thiết cho học sinh có thể có được một cái sự phát triển giáo dục tốt nhất. Và ngoài ra một cái nhận định nữa mình có thể đưa ra là học sinh ở đây là những học sinh mà họ rất là có chí tiến thủ và rất ham học hỏi. Và khi trò chuyện với giáo viên và học sinh của Triều Tiên thì có hai khía cạnh họ nhắc tới nhiều nhất, đó là lòng yêu nước của họ và cái cuộc sống hạnh phúc mà Đảng và Nhà nước đã đem lại cho họ. 바다 같아라 수신 금이 두근 하늘 같아라